Cô đấy á? Một hết rồi. Hay. Anh Nhuận, hôm nay chợ anh với em bắt cả đi chợ với anh ạ. Ừ. Để anh và em bắt nhá. Ừ. Đây là nấu bán lợn luôn. Đi nào chợ. Em giữ cửa để anh vào bắt nhé. Bắt khoảng mấy con? Qua cũng rất khá nhiều đấy, anh cứ vào xem. Tầm bao nhiêu con đầy cái lồng này. Con ra đi. Đóng vào nhé. Đóng vào. Được chưa? Ừ, tôi mở cửa. Cho ra ngoài kia, cho lồng ra ngoài kia. Đây. Anh giữ cái cửa cẩn thận nhá. Mình chuyển ra thì mình cho nó vào. Con này khó. Vào lòng để đi chợ. Mấy con nói? Nữa không? Thêm một hai con đi anh. Ừ. Không người. Lùi ra thì mình cho nó vào. Con này em định bán bao nhiêu tiền một con? Em nghĩ là gà thiến với gà không thiến này bán giá khác nhau nhỉ? Ừ, bán đắt hơn. Ui giời, con này đẹp chưa? À, cựa dài ngoằng này. Đây, không được con này, để em. Bắt thêm một con nữa nha anh nhé. Ừ. Sợ anh chặt lắm. Ui, chạy à? Ê, em đang bị siêu đấy. Chạy lâu mới chạy được. Con này mảng to đây. Con bé đấy. Cái này con to. Cho cái lồng, cho nó đỡ chật nhỉ. Thêm nó đi. Đẹp quá. Nhìn cái đuôi. Đây chân. Ui dồi, cựa sắc thế nhỉ. Ô, con này có mấy cái cựa rồi. 4 cựa. Hay thế. Có một con màu nó khác nhau nhỉ. Đánh gùi cho vào anh nhé. Xanh ra ngoài kia. Để em ôm ngoài. Đấy, tháo đấy. Đây, đi chợ nhá. Nằm đây. Nặng đấy em ạ. Còn gà thiến thôi. Gà thiến này nó béo, nặng lắm. Ok. À, lên vai đi. Được rồi anh ạ. Được không? Được. Em đi chợ anh nhá. Ừ. Anh ở nhà nấu món gì cho em nhá. Ừ. Nó về sớm đấy.
Có hoa hồng. Cái này cá treo. Thật may mà, không hai anh đi không hai đét. Con trẻ đi. Lúc khác không hai đâu mà chợ đấy thì quay vậy. Mua gà đi anh ơi. Xem gà cho em đi, mua gà đi. Xem nhá. Để cho một con thật to nữa hả? Được không? Con nào to nhất đấy? Xem con nào to nhất nào cho nó nào. Ăn đi mà con này cho con chồng. Gà đẹp quá nhỉ? Gà đẹp thật. Cái này là gà rừng à? Đây em tiến hết rồi. Con này sao trông nó đen thế này, có đen xương không? Nhưng mà gà rừng cũng tiến được à? Em chọn lấy con nào ấy? Tiến được chú ạ. Này. Thì lấy những con này. Tiếp tóm đi. Còn đây là gà chưa tiến nhé. Con này to nha. Đấy. Con này có 3 cân không? Đây. Chắc không có đâu chú ạ. Nó đi không có đâu, nặng lắm. Con này có nhất đấy. Hãy lấy con này. Lấy này Con đi. này, đây, được, lấy một con này đi. Con này chéo là Con bao tiền đấy? Em bao tiền con này? 700 một con anh ạ. 700 con. Vâng ạ, gà thiến khác gà không thiến. Vậy 500 nhá. Không bớt à? Đẹp. 500 lấy 2 con. Lấy 2 con à? Còn 500 nhá. con này có vẻ rất kém được Thì anh chỉ lấy 2 con thì em 500. Được, lấy Em con này. ôm luôn nhá. Đây. Ôm về. phải không? Anh trả tiền đi. Tiền nó tỉnh táo ấy. Biết đồng tiền giả không đấy nhỉ? Cái con này này. Gai rồi nhỉ? Còn là 500. 2 con 1 triệu. 1 triệu à? Trời, thế là hết rồi. Vâng, cảm ơn anh. Déo hết rồi. Của anh Tiên nhá. Ok nhá. Vâng. Kéo rồi, đi về, Hương. Anh lấy con nào ạ? Con không thiến thì bao nhiêu? Con hung thiến này à? 500 một con cô ạ. Nhưng mà nó già lắm, nên này cựa dài hết rồi. Cho honey ướt một kẹp không? Cái honey ấy, cái honey tự nhiên 2 kiểu chất phát là xong à? Đấy, anh chị biết gì? Lầu. Tết từ lầu phát. Hai con này bao nhiêu em? 2 con à? Thì nếu mà anh mua 2 con thì em lấy bằng giá của 2 chị đấy thôi. Là 500.000 một con. Anh cứ ôm về đâu không túi này. Không cho vào túi được. Sợ nó tắt thở đấy. 500 một con nhỉ? Vâng. Bán bằng giá của 2 chị đấy. Chị ơi, chị ơi xem gà đi. Gà đang phải luôn. Xem gà đi cô. Cũng bớt được hả em? Không anh ạ, em bán. Rồi nhá. Con mua gà kiến hay là gà không kiến? Kiến chỉ bao nhiêu? Kiến á? À đây anh lấy cho cháu đi. 5.000 một cái con lùn đây này. Thật má. Bạn cứ xem cái con nào bằng con đấy. Đeo. Chị ơi xem gà đi chị. Gà này gà gì? Em lấy bữa rồi. Em gà này em ngồi xuống. Em ngồi xuống em. Con này hơi thiến à? Con này sao? Gà đi bán à? Anh, con này đi chở anh. Con này Con này không thiến mà. gà đẹp đấy nhỉ? Đẹp nha. Hôm nào sang chợ bót trong chọn con đẹp sang em mua đi làm nào ấy. Ở nhà mới chọn được. Nhà mới chọn nha. Ở trên cây không chọn được đâu. 500 con, ông chỉ lấy 2 con à? Thì hôm nào em sang bên nhà em chọn lấy một Vâng, con hôm đẹp nào, về làm vâng, nào. hôm nào anh cứ sang nhà. Vâng. Đủ rồi chị ạ. Bố có mình Chị để đây. bố lẩu rồi. Bố lẩu. À anh lấy cái con bé á? 2 con này nhá. Em có con đấy à? Đủ rồi anh ạ. Đủ rồi. Nấu chuyện à?
Chuyển à? Chuyển thì tại cô đang bận rồi cô đọc số cho. Giá 15.000 một chiếc quần, 15.000 một chiếc áo nào. Thế hai con này bán cho em mang đi nuôi lồng cảnh đi, mỗi con 400.000, bớt cho em mỗi con 100.000 nhá. Anh ở trong làng này à? Vâng, em ở trong này. Đường này đi vào trong cùng nhất đấy. Đang về nuôi làm giống. Nuôi làm giống nòng ấy. Sáng nay bán hết mấy con to ngàn kiến rồi. Đây này, trông kiến nó rẻ. À, đủ kiến rồi. Nuôi làm cảnh. Cảm ơn anh nhá.
Sớm đấy em. Anh. Ô anh sang miến à? Anh ơi, nào nào ngán nhá, không đồ đấy. Bán hết. Dạ. Hết sạch, không đủ bán. Hôm nay em và anh lựa chợ mà anh có mua cho 2 con gà. Mua của em 2 con. Thế à? Hôm anh nấu nhiều món ngon thế. Em đi rửa tay để chuẩn bị ăn Vâng. miếng Nhiều gan được hết không ạ? hết mà. Nay chợ đông người ra chợ không? Có anh ạ. Nay rét thế mà họ ra chợ đông nhỉ? Nhìn đấy nhỉ? Nay bán gà giá bao nhiêu? Gà trên em bán giá các con gà thường anh ạ, gà con kiến này. 500 một con, 600 một con. Nhà nào mua 2 con thì giá 500 một con, 2 con 1 triệu. Thế là được rồi. Xong rồi.
Em ơi, chân lợn xong chưa? Xong rồi anh ạ. Về ăn đi. Vâng, xong rồi anh nấu chín rồi ạ. Ừ, chín hết rồi ạ. Đây em về đây. Đây cô đây xìa đây. Đây, em ăn bát này nhiều hơn. Thế em muốn ăn cái này chưa? Được, thì em đây. Này để em ăn sau Ừ, nhé. cái này chắc dễ ăn hơn đấy. Thử ăn món này trước xem nào. Nha. Ngon thế. Ngon lắm rồi. Nó nở ra to chưa? Ừ. Wow. Ôi, nở ra đẹp chưa? Thơm thế. Ăn xong là cho anh cái nhận xét xem nhé. Ngon không? Có. Ngon lắm à? Anh thử một miếng nhỉ? Ngon không? Ngon anh nhỉ? Ngon nhỉ? Con mèo nó người thấy mùi nó chạy ra kìa. Ông nhìn thấy, không nhìn thấy. Dễ ăn nhỉ? Ngon. Ngon thật đấy. Anh vẫn còn phơi kia nhiều lắm đấy. Để Tết ăn anh nhỉ? Đợi khô xong rồi mang về cất. Ăn bạn đấy à? Thử món này xem. Ngon lắm. Ngon hơn món này. Thế á? Ăn cái này. Đấy. Thơm hơn. Thật không? Thật. Em ăn cái này. Cho đi em mày ăn đấy. Thấy không?